Khu vực Usaya là một khu vực nổi tiếng bậc nhất của thế giới Stickman về kiếm thuật. Vùng đất này đã sản sinh ra rất nhiều tay kiếm nổi tiếng thế giới. Nằm xa về phía đông của vùng Usaya là một vương quốc nhỏ bí ẩn, với tên gọi là Gu An Minh. Vì là quốc gia nhỏ nên họ chọn sống hòa bình và ẩn mình để tự bảo vệ bản thân trước các mối đe dọa bên ngoài. BM sinh ra trong một gia đình nông dân nghèo, từ nhỏ anh đã phải đi chăn cừu thuê để kiếm tiền phụ giúp cho gia đình. BM là một đứa trẻ thông minh và có tư chất vượt xa những đứa trẻ cùng độ tuổi. Cha của BM là một thợ săn dày dạn kinh nghiệm, nên từ nhỏ ông đã luôn huấn luyện cho anh các kỹ năng săn bắn và sinh tồn trong những điều kiện khó khăn và cách đối mặt với những nguy hiểm luôn rình rập. Một ngày nọ, khi đang cho đàn cừu ăn cỏ cạnh chân đồi, thì BM phát hiện có 3 con sói không biết từ đâu xuất hiện và đang tiến về phía anh. Chúng chia nhau ra 3 hướng để bao vây anh và đàn cừu vào giữa. BM rất nhanh chóng rút ra một con dao găm từ trong người. Đây chính là thứ mà cha anh đã làm riêng và trao cho anh để phòng thân. 3 con sói đói lao đến rất nhanh khiến đàn cừu hoảng hốt chạy tán loạn. BM phóng cây dao găm về phía con sói gần nhất, cây dao ghim thẳng vào đầu nó. Con sói tru lên một tiếng rồi gục xuống. BM rất nhanh, anh chạy ngay về phía con sói và rút con dao ra rồi lại ném nó về phía con sói thứ hai. Con dao lại bay đi vun vút và nó lại trúng đích một lần nữa. Con dao đã ghim thẳng vào cổ con sói thứ hai, máu bắn ra tung tóe từ cổ nó. Con sói loạn choạng định bỏ chạy thì BM đã lao đến, dùng 2 tay đẩy mạnh con dao sâu thêm vào bên trong cổ nó. Con sói kêu rú lên rồi từ từ gục xuống đất nằm bất động. Con sói thứ 3 to lớn hơn hẳn 2 con kia, BM chắc chắn rằng nó là con đầu đàn. Nó đã chứng kiến BM giết 2 con sói cùng bầy, nên bây giờ nó không quan tâm đến chuyện ăn thịt bầy cừu nữa. Nó hướng đôi mắt giận dữ về phía anh và nhe nanh gầm gừ, rồi bất chợt nó phóng thẳng về phía BM. BM lộn một vòng dưới đất và tránh được cú tát bằng móng vuốt của nó, nhưng một trong số các móng vuốt đã cào trúng vào cánh tay phải của BM và gây ra một vết thương khá dài. Máu chảy ra ướt cả cánh tay BM. BM chuyển dao găm sang tay trái và vẫn giữ tư thế phòng thủ với con sói to lớn. Con sói vẫn nhe nanh gầm gừ và chuẩn bị cho đòn tấn công tiếp theo. Một lần nữa nó lại phóng thật nhanh về phía BM và há miệng thật to nhắm vào cổ họng anh mà cắn. Nhờ có sự huấn luyện của cha mình từ nhỏ, BM đã đoán được hành động của con sói. Anh nằm ngửa xuống đất thật nhanh để tránh đòn hiểm của nó, đồng thời tay trái vung dao găm đâm một nhát chí mạng vào cổ họng con sói. Con sói bị bất ngờ và không kịp tránh né nên nó lãnh trọn đòn hiểm của BM. BM tiếp tục dùng sức đâm sâu con dao vào cổ họng con sói đau đớn co giật từng hồi rồi nằm gục đè lên người BM. BM đẩy xác nó ra khỏi người mình, rồi lạnh lùng chùi máu trên con dao găm lên lông con sói. Anh xé một mảnh áo rồi băng bó vết thương, sau đó anh đi bắt lại những con cừu vừa chạy lạc đàn, và dẫn chúng về lại làng của mình. Sự việc đó tưởng chừng như không ai hay biết, nhưng nó đã được một thành viên trong nhóm săn lùng nhân tài của tổ chức Xiangla chứng kiến toàn bộ. Hắn ta lập tức quay về tổ chức, và báo cáo lại toàn bộ sự việc này cho những lãnh đạo cấp cao. Sau khi biết được toàn bộ câu chuyện, họ đều khẳng định rằng BM là một nhân tài hiếm có ở độ tuổi của anh, và họ rất muốn chiêu mộ BM vào tổ chức, để đào tạo cho anh trở thành một tay kiếm thuật siêu đẳng để sử dụng về sau này. Ngay hôm sau, tổ chức đã cử người đến tận nhà BM, và trao đổi với gia đình anh về việc thu nhận và đào tạo cho anh. Ban đầu gia đình BM không đồng ý, nhưng chính bản thân BM đã tự chấp nhận lời mời này, vì anh không muốn cứ mãi là một thằng chăn cừu thấp hèn. Đứng trước sự kiên quyết và ý chí của con trai, ba mẹ BM đành chấp nhận giao anh cho tổ chức Xiangla. Trong những tháng đầu tiên được đào tạo tại tu viện Xiangla, BM đã vô cùng đam mê một tuyệt kỹ kiếm thuật gọi là Kuaisu, một tuyệt kỹ kiếm thuật với tốc độ xuất chiêu cực nhanh, chính xác cao, và đi kèm theo nó là một kỹ năng thiền định, giúp người sử dụng tự hồi phục và chữa lành thương tổn. BM miệt mài vùi đầu vào tập luyện tuyệt kỹ này mà quên cả thời gian. Không lâu sau, tổ chức Xiangla lại tiếp tục thu nhận thêm một cậu bé mồi cùi khác. Anh ta tên là Gordon Ninja. Gordon cũng là một nhân tài hiếm có, khi anh tiếp thu khá nhanh các kỹ năng kiếm thuật được tổ chức truyền dạy. Cũng không biết từ lúc nào, cả hai đã trở thành đối trọng của nhau trong tổ chức.
Gordon là một người có tham vọng lớn hơn BM rất nhiều, anh ta muốn đứng trên tất cả về mọi mặt. Ngoài ra thì anh ta cũng có một mối thù lớn với lãnh chúa Nobuhira, nên anh luôn muốn bản thân mình là người mạnh nhất, để một ngày nào đó có thể báo thù. Cuối cùng thì ngày thi đấu để chọn lựa ra người xứng đáng nhất để sở hữu thanh gươm và bộ giáp vô cấp chứ danh cũng đã đến. Sau nhiều vòng đấu loại đã diễn ra, thì kết quả cũng không có gì bất ngờ khi BM và Ninja là hai người sẽ thi đấu trận chung kết. Lãnh đạo cấp cao của Seangla đã bí mật tham dự trận đấu này, để biết được ai sẽ là người xứng đáng nhất. Trận chung kết diễn ra khá căng thẳng, BM luôn bị Ninja dồn ép và áp đảo. Ninja quả thật là một kiếm sĩ thượng thừa, khi anh di chuyển linh hoạt và tránh được hầu hết các đòn tấn công của BM. Bị dồn vào thế bị động, BM không còn cách nào khác là phải sử dụng đến chiêu thức cuối cùng trong bộ kỹ năng Kuaisu. Anh tập trung hết ý chí và truyền toàn bộ năng lượng vào thanh kiếm của mình khiến nó phát sáng. Một thứ năng lượng màu xanh lá cây kỳ lạ bao phủ lấy lưỡi kiếm của BM khiến Ninja bất ngờ và phải nhảy ra xa để đề phòng. Bất ngờ BM hét lên một tiếng và dùng hai tay cầm kiếm chém thẳng về phía Ninja. Thứ năng lượng màu xanh bỗng xuất khỏi thanh kiếm của BM và tạo thành một quả cầu năng lượng khổng lồ bay thẳng về phía trước. Quá bất ngờ, Ninja hứng chọn đòn đánh của BM và văng ra xa té sấp xuống đất bất tỉnh. Tất cả những người chứng kiến đều im bặt vì không tin vào mắt mình. Đó chính là tuyệt kỹ mạnh nhất của Kuaisu, và rất khó để học được nó, vậy mà một cậu thanh niên như BM đã có thể sử dụng nó khi tuổi đời còn rất trẻ. Chỉ riêng có lãnh đạo của tổ chức Seangla là vẫn bình tĩnh khi chứng kiến sự việc. Ông đi ra khỏi đám đông và cầm trên tay là thanh gươm và bộ giáp vô cấp huyền thoại. Ông tiến thẳng về phía BM, trao nó cho anh và nói với BM rằng anh là chủ nhân xứng đáng nhất của nó. BM nhận lấy và lập tức mặc bộ giáp vào người. Bộ giáp ánh lên một màu vàng lấp lánh và thần bí. BM cầm lấy thanh gươm huyền thoại và cảm thấy một nguồn năng lượng thật mạnh mẽ đang chạy khắp cơ thể anh. Đó không gì khác chính là sức mạnh của bộ giáp và gươm vô cấp huyền thoại mang lại cho người sử dụng nó. Kể từ sau trận đấu định mệnh đó, cả BM và Ninja đều tự tách nhau ra theo hai hướng riêng biệt để luyện tập, và chẳng ai nói với ai một lời nào nữa. Bẵng đi một thời gian dài, Ninja đã tự rời bỏ tổ chức để tìm lối đi riêng cho bản thân mình, vì anh cho rằng những kỹ năng mà anh học được từ tổ chức là không đủ để anh hoàn thành tham vọng của mình. Lại nói về BM, sau khi nhận được bảo bối vô cấp, anh đã chấp nhận thử thách lớn nhất của cuộc đời mình, đó là tiêu diệt con quỷ chúa của vùng đất bóng tối. Truyền thuyết kể rằng nó là một con quỷ canh giữ lối vào một thế giới khác, và nếu ai đánh bại được nó, họ sẽ mở ra được cánh cổng này. Một khi đã sang được thế giới song song với thế giới Stickman, người đó sẽ được ban tặng một sức mạnh cực kỳ to lớn. Mặc dù không ham muốn thứ sức mạnh này, nhưng vì để nâng cao danh tiếng cho tổ chức Seangla, BM đã chấp nhận dấn thân vào nguy hiểm. Nằm ở phía tây nam của vùng Usaya là một hang động đã có từ ngàn năm. Nó to lớn và sâu thẳm, chưa từng có ai đi vào bên trong mà có thể trở ra được. Đây cũng chính là nơi được đồn đại là nơi có cánh cổng xuyên không, được con quỷ chúa canh giữ. Nhờ có áo giáp và gươm vô cực, nên BM có thể dễ dàng tiêu diệt những con quái vật cản đường, và tiến sâu vào tận cùng của hang động. Đi đến được nơi sâu nhất của hang, BM thấy một cánh cổng có hình đầu quỷ rất lớn và những văn tự cổ xưa được khắc lên hai bên cổng. Theo sự hướng dẫn của lãnh đạo tổ chức Seangla, BM dùng mồi lửa thắp sáng hai ngọn đuốc lớn nằm hai bên cổng. Sau đó anh đặt gươm vô cấp vào miệng con quỷ trên cánh cổng, để bắt đầu nghi lễ cổ xưa. BM bắt đầu sử dụng chiêu thức cuối cùng của Kuaisu. Anh tập trung ý chí và chuyển nó vào gươm vô cấp. Thanh gươm từ từ sáng lên, và được bao phủ bởi một lớp năng lượng màu xanh lá. Cùng lúc đó, mắt của con quỷ trên cánh cổng bỗng nhiên đỏ rực lên một cách đáng sợ. Cả hang động bắt đầu rung chuyển dữ dội. BM không lường trước được việc này nên anh chỉ biết lấy lại thanh gươm của mình thật nhanh, và ở tư thế sẵn sàng chiến đấu. Bất ngờ cánh cổng mở toang ra, và sâu bên trong nó không biết từ đâu một cánh cổng dịch chuyển đen ngòm xuất hiện. Nó tạo ra một lực hút cực mạnh và hút lấy BM vào trong. BM cố gắng dùng sức chạy ra xa và chống lại lực hút của cổng dịch chuyển, nhưng đã quá muộn. BM té ngã và bị cổng dịch chuyển hút bay thẳng sâu vào bên trong nó.